Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chắc hẳn sẽ có rất nhiều bạn là tín đồ của sô-cô-la hen. Ăn món ngọt nào cũng thích chọn vị sô-cô-la, vị Milo phải không? Tuy nhiên bạn có bao giờ nghe chè sô-cô-la, chè Milo chưa? Chắc là chưa rồi ha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món chè sáng tạo và thực sự rất ngon. Đó chính là chè từ Milo, hay cũng có thể gọi là chè sô-cô-la. Chè béo thơm kết hợp với hương vị ngọt ngào của Milo. Màu nâu sô-cô-la đặc trưng chắc chắn sẽ làm nhiều bạn yêu thích sô-cô-la thích mê ngay từ lần đầu tiên. Hãy cùng mình vào bếp và khám phá từng bước làm món chè hấp dẫn này nhé. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ đi trộn bột. Cho vào nồi 120ml nước, đun sôi. Sau đó cho vào 50g bột Milo vào hòa tan. Đợi sôi trở lại thì mình tắt bếp. Lúc này đổ 200g bột năng vào và khuấy cho bột ngấm sữa Milo. Phần bột lúc này còn nóng lắm, mình dùng thìa hoặc là vá silicon trộn cho đều nha. Cho bột ra tô, nhào cho dễ nha các bạn. Sau đó thì đeo bao tay vào và nhào bột. Bột hơi khô thì mình thêm từ từ khoảng 40ml nước nóng vào và trộn đều. Nhào cho đến khi bột thành một khối dẻo mịn. Lưu ý quan trọng khi nhào bột năng, để bột không bị chảy thì mình phải dùng nước sôi nha các bạn. Thao tác nhanh nhẹn, không để bột bị nguội quá ha. Sau khi trộn bột thành một khối dẻo mịn thì kéo giãn ra được như thế này nè. Thì mình bắt tay vào tạo hình luôn. Bắt một viên bột nhỏ và mình ép dẹp trên khuôn. Sau đó cuộn lại thành hình con đuông như thế này. Khuôn mình sử dụng là khuôn để làm pasta đó các bạn. Có thể tìm mua trên Amazon hoặc Shopee. Mình sẽ để link để các bạn tham khảo bên dưới phần mô tả của video ha. Các bạn làm lần lượt cho đến khi hết bột luôn nha. Nhớ là che đậy phần bột chưa làm để tránh bột bị khô ha. Mình có thể vo viên hoặc tạo thành nhiều hình thù tùy theo ý thích của các bạn. Bây giờ mình cho nước vào nồi, đun sôi lên. Sau đó cho bột vào và mình luộc chín phần bột năng này. Mình cho bột năng đã tạo hình vào nồi. Lúc này mình không đảo trộn để cho bột định hình. Bột năng chín sẽ tự nổi lên trên mặt. Sau khi bột đã nổi lên, mình đảo nhẹ nhàng và để luộc bột thêm khoảng từ 3 đến 4 phút nữa. Chuẩn bị một thau nước lạnh. Sau khi luộc xong thì mình vớt ra và cho ngay vào thau nước lạnh. Giúp giữ lại được độ dai và giòn mong muốn nha. Đồng thời nước lạnh sẽ ngăn các viên bột không bị dính vào nhau, giúp chúng không bị mềm và cũng dễ sử dụng hơn. Ngoài ra nếu sử dụng bột năng màu thì các bạn ngâm trong nước lạnh cũng giúp giữ nguyên được màu sắc tươi sáng, làm món ăn thêm phần hấp dẫn. Tiếp theo mình sử dụng 10g bột bán kim, ngâm với nước khoảng 5 phút. Sau đó cho vào luộc với 600ml nước. Khi bột chín khoảng 80% thì mình đem đi rửa cho phần bột bên ngoài trôi bớt và để ráo nước. Các bạn thấy bột bán còn hơi trắng trắng thế này, đừng lo. Khi mà mình cho vào nấu chè thì bột bán sẽ chín và nở thêm nữa nha. Bây giờ mình sẽ đi nấu chè. Cho vào nồi 400ml nước cốt dừa lon và 600ml nước lọc. Thêm 110g đường để tạo vị ngọt. Mình sẽ không cho đường quá nhiều, lý do mình sẽ nêu ở cuối clip nha các bạn. Thêm 1/2 muỗng cà phê muối để món chè mình được đậm đà hơn. Cho một nhánh lá dứa đã rửa sạch vào để chè được thơm hơn nữa. Sau khi nấu cho nước cốt dừa sôi nhẹ thì mình đổ hết bột bán đã luộc vào. Cho hết phần bột năng vào luôn và mình nấu trên lửa nhỏ vừa cho đến khi chè sôi. Trong lúc nấu thì mình đảo trộn nhẹ nhàng để không bị xích đáy ha. Bây giờ thì món chè Milo của mình đã hoàn thành rồi. Món này sẽ có cách ăn khá độc đáo nha. Để chè nguội bớt, mình múc chè ra chén.
thêm đậu phộng giả nhuyễn lên trên. Lúc nãy mình cho lượng đường vừa phải, để khi ăn mình sẽ thêm vào 2 muỗng canh bột sữa Milo. Rắc thêm một ít sốt sô-cô-la trên bề mặt nữa. Khi ăn thì mình dầm đều cho sữa tan với chè ha. Các bạn có thể ăn nóng hoặc là thêm đá. Ăn lạnh cũng rất hấp dẫn. Bảo đảm các bạn nhỏ và các bạn nào thích sô-cô-la sẽ mê luôn. Nhìn hấp dẫn chưa này các bạn. Món chè vừa lạ vừa quen với sự kết hợp giữa Milo thơm mùi cacao với nước cốt dừa béo thơm. Cắn vào từng miếng chè bột năng giòn dai. Thỉnh thoảng húp một chút nước chè có lẫn bột bán trong trong. Đặc biệt nhất là hương vị Milo vừa ngon lành vừa thích mắt. Đậu phộng bùi thơm, giòn giòn. Tất cả kết hợp tạo ra một món chè mới lạ và ngon miệng. Chúc các bạn làm thành công với món ăn chơi lạ miệng này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.